Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Các lỗ đen vũ trụ, những khu vực trong không gian, nơi mà lực hấp dẫn mạnh đến nỗi không gì có thể thoát ra bên ngoài, là chủ đề nóng hổi trong thời gian qua. Lỗ đen được coi là mồ chôn của vật chất, không thứ gì có thể thoát ra khỏi đó, ngay cả ánh sáng, thứ nhanh nhất trong vũ trụ. Các lỗ đen được cho là hình thành khi một ngôi sao lớn chết đi. Sau khi nhiên liệu hạt nhân của ngôi sao cạn kiệt, lõi của nó sẽ sụp đổ với mật độ cực kỳ cao, đặc hơn 100 lần hạt nhân nguyên tử. Nó đặc đến mức mà các proton, neutron và electron không còn là những hạt rời rạc nữa. Vì các lỗ đen rất tối tăm, nên chúng được tìm thấy nhờ vào việc quay quanh một ngôi sao bình thường. Các đặc tính của ngôi sao bình thường cho phép các nhà thiên văn suy ra các đặc tính, nơi người bạn đồng hành đầy tăm tối của nó, một lỗ đen. Thiên nhiên rất biết cách tạo ra các lỗ đen đa dạng, với phạm vi khối lượng được trải đều, từ xác chết của các ngôi sao có khối lượng gấp vài lần mặt trời, đến những con quái vật, đồ sộ hơn hàng chục tỷ lần. Lỗ đen đầu tiên được ghi nhận là Cygnus X1, nguồn phát tia X sáng nhất trong chòm sao Cygnus. 6 thập kỷ sau khi được phát hiện, lỗ đen đầu tiên từng được phát hiện vẫn đang khiến các nhà thiên văn vò đầu bứt tai. Trên thực tế, quái vật vũ trụ nằm ở trung tâm hệ thống Cygnus X1 có khối lượng lớn hơn 50% so với suy đoán trước đây, khiến nó trở thành lỗ đen có khối lượng sao nặng nhất từng được quan sát trực tiếp. Dựa trên các quan sát mới, một nhóm nghiên cứu quốc tế ước tính hố đen Cygnus X1 lớn gấp 21 lần khối lượng mặt trời và quay nhanh hơn bất kỳ hố đen nào đã biết. Khối lượng sau khi tính toán khiến các nhà khoa học phải suy nghĩ lại về quá trình tiến hóa từ sao sáng thành hố đen và tốc độ mất đi vào ngoài của chúng trước khi chết. Khối lượng của một lỗ đen phụ thuộc vào các đặc tính của ngôi sao mẹ của nó. Chẳng hạn như khối lượng của ngôi sao và tính kim loại của ngôi sao, tức bao nhiêu phần trăm của ngôi sao được tạo thành từ các nguyên tố nặng hơn helium. Trải qua thời gian tồn tại của một ngôi sao, nó che phủ các lớp bên ngoài của mình thông qua các vụ nổ của gió sao. Các nhà khoa học nghĩ rằng những ngôi sao lớn hơn giàu nguyên tố nặng sẽ giảm khối lượng của chúng nhanh hơn so với những ngôi sao nhỏ hơn, với ít kim loại hơn. Theo đồng tác giả nghiên cứu Ilya Mander, nhà vật lý thiên văn đến từ Đại học Monash, Australia, cho biết các ngôi sao mất khối lượng so với môi trường xung quanh thông qua các cơn gió sao thổi ra khỏi bề mặt của chúng. Nhưng để tạo ra một lỗ đen nặng như vậy và quay nhanh như vậy, chúng ta cần giảm khối lượng mà các ngôi sao sáng mất đi trong thời gian tồn tại của chúng. Trong nghiên cứu mới, các nhà nghiên cứu ước tính khối lượng của Cygnus X1 bằng cách sử dụng một phương pháp thử và lỗi chuyên dùng để đo khoảng cách của ngôi sao với trái đất, gọi là parallax. Khi trái đất quay quanh mặt trời, các nhà thiên văn học đo chuyển động nhìn thấy của các ngôi sao so với nền của các ngôi sao ở xa hơn, và với một chút lượng giác, họ có thể sử dụng chuyển động đó để tính khoảng cách của ngôi sao so với trái đất. Ngoài ra, hố đen Cygnus X1 đang chậm rãi tiêu hóa ngôi sao đồng hành màu xanh dương cực sáng bằng cách hút lớp vào ngoài của nó, hình thành đĩa mồi tụ ở xung quanh. Khi vật chất rơi vào lỗ đen, nó bị làm nóng lên hàng triệu độ và phát ra bức xạ tia X. Một phần vật chất thoát khỏi hố đen và bắn ra dưới dạng những luồng tia cực mạnh phát sóng vô tuyến, có thể phát hiện trên trái đất. Nhóm nghiên cứu theo dõi chính luồng tia đặc trưng này từ Very Long Baseline Array, mạng lưới 10 kính viễn vọng vô tuyến trải rộng khắp nước Mỹ, từ Hawaii tới quần đảo Virgin. Trong thời gian 6 ngày, họ quan sát quỹ đạo đầy đủ của hố đen xung quanh ngôi sao đồng hành và xác định hố đen dịch chuyển nhiều tới mức nào trong không gian. Họ phát hiện ra rằng Cygnus X1 cách trái đất khoảng 7.200 năm ánh sáng, vượt qua ước tính trước đó là 6.000 năm ánh sáng. Khoảng cách được cập nhật cho thấy ngôi sao đồng hành siêu khổng lồ màu xanh lam sáng hơn và lớn hơn những gì chúng ta nghĩ trước đây, nặng gấp 40 lần so với mặt trời của chúng ta. Và với chu kỳ quỹ đạo của lỗ đen, họ có thể đưa ra một ước tính mới cho khối lượng của lỗ đen, một con số khổng lồ bằng 21 lần khối lượng mặt trời. Theo đồng tác giả nghiên cứu Li Zhengguo, một nhà nghiên cứu tại Đài quan sát thiên văn quốc gia của Học viện Khoa học Trung Quốc, cho biết trong tuyên bố,
Sử dụng các phép đo cập nhật về khối lượng của lỗ đen và khoảng cách của nó so với trái đất, chúng tôi có thể xác nhận rằng Cygnus X1 đang quay cực kỳ nhanh, rất gần với tốc độ ánh sáng và nhanh hơn bất kỳ lỗ đen nào khác được tìm thấy cho đến nay. Khám phá này là bằng chứng cho thấy những cải tiến về độ nhạy và độ chính xác của kính thiên văn có thể hé mở những bí ẩn ở một số phần được nghiên cứu nhiều nhất trong vũ trụ của chúng ta. Theo đồng tác giả nghiên cứu Xue San Zhao, nhà nghiên cứu tại Đài quan sát thiên văn quốc gia của Học viện Khoa học Trung Quốc cho biết, khi thế hệ kính thiên văn tiếp theo xuất hiện, độ nhạy được cải thiện của chúng sẽ tiết lộ những bí ẩn của vũ trụ ngày càng chi tiết hơn. Thời gian quay ngược bên trong hố đen. Năm 1974, nhà vật lý học người Mỹ Stephen Hawking đề xuất rằng các hố đen đang bốc hơi một cách từ từ do các hiệu ứng lượng tử quanh chân trời sự kiện. Quá trình bốc hơi này xảy ra cùng với tất cả thông tin bị giam giữ bên trong bởi trọng lực vô cùng lớn. Điều này mâu thuẫn với vật lý lượng tử, rằng thông tin về một hệ thống không thể bị xóa bỏ vĩnh viễn. Để giải thích nghịch lý này, các nhà khoa học ở thập niên 1990 cho rằng thông tin bên trong hố đen không biến mất mà bảo toàn dưới dạng những dao động bề mặt của chân trời sự kiện. Theo đó, sự tồn tại của hố đen trong không gian 3 chiều có thể được diễn giải dưới dạng một màn ảnh phẳng cho hình lập thể thông qua kỹ thuật toàn ảnh hologram. Màn phẳng toàn ảnh được xem như một đường biên giới của vùng có trọng trường lớn. Hai dạng màn phẳng toàn ảnh, màn tương lai và màn quá khứ, tương ứng với hai trường trọng lực khác nhau. Màn toàn ảnh tương lai gắn liền với trọng trường, có xu hướng kéo các vật chất lại gần nhau. Ngược lại, màn toàn ảnh quá khứ xuất hiện cùng với trọng trường, có xu hướng đẩy các vật chất ra xa nhau. Như vậy, dòng thời gian bên trong mỗi vùng là khác nhau. Vũ trụ của chúng ta có thể được mô tả bởi trường hợp thứ hai, một màn toàn ảnh quá khứ, nơi thời gian tiến về phía trước. Hố đen chính là một màn toàn ảnh tương lai, trong đó vật chất bị hút vào bởi trọng trường vô cùng lớn. Do đó, thời gian sẽ trôi ngược bên trong bóng tối vĩnh hằng của hố đen. Trong thuyết tương đối tổng quát, không một ai có thể quan sát được chân trời sự kiện của hố đen trong thời gian hữu hạn. Đồng thời, hố đen cũng không phải thực thể chứng kiến tương lai vô hạn. Chân trời sự kiện chỉ là một cách thuận tiện để mô tả về hố đen. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.